Đàn ông yêu vì điều này, nhưng phụ nữ không nhận ra điều đó. Có bao giờ bạn đã từng yêu một người với tất cả sự chân thành và tôn trọng, đã đối xử với họ bằng sự nhẫn nại, dịu dàng và tận tâm, nhưng rồi một ngày nào đó, người ấy bỗng trở nên xa cách, lạnh lùng, hoặc thậm chí rời đi không một lời từ biệt. Không phải vì bạn chưa đủ tốt, cũng không phải vì bạn không xứng đáng được yêu, mà đôi khi bạn đã đặt quá nhiều tình cảm vào việc giữ lấy một người mà quên mất giữ lại chính mình. Rất nhiều người phụ nữ nghĩ rằng chỉ cần yêu đủ nhiều, hy sinh đủ đầy thì sẽ đổi lại được sự gắn bó lâu dài. Nhưng có một điều họ không hay biết. Điều khiến đàn ông yêu sâu đậm không nằm ở sự chăm sóc, càng không nằm ở việc bạn có thể làm gì cho họ, mà nằm ở cảm giác an nhiên bạn tỏa ra, ở cách bạn biết sống là chính mình, không níu kéo, không gồng gánh, không cầu cạnh. Người phụ nữ khiến đàn ông yêu thật sự là người khiến lòng họ lặng lại, khiến họ được là chính họ khi ở cạnh. Là người không cần tranh giành, không cần nổi bật, nhưng sự hiện diện luôn khiến người khác cảm thấy an toàn và tôn trọng. Nếu bạn từng yêu, từng tổn thương, từng mất phương hướng giữa những mối quan hệ không như mong đợi, xin hãy lắng nghe. Hôm nay, Tiếu Đàm Nhân Sinh sẽ cùng bạn nhìn lại một điều rất đỗi âm thầm nhưng sâu sắc. Vì sao đàn ông yêu thật lòng, nhưng phụ nữ lại không nhận ra điều đó? Và hơn hết, làm sao để bạn có thể trở thành một người phụ nữ không cần giữ ai, nhưng lại là người khiến người khác nguyện ý ở lại cả đời? Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Đàn ông không yêu vì bạn đẹp, mà yêu vì bạn khiến lòng họ thấy bình yên. Có những người phụ nữ không nói lời hoa mỹ, không cố gắng tạo ấn tượng, nhưng lại khiến một người đàn ông phải ngoảnh đầu nhìn lại. Không phải vì nhan sắc rực rỡ, không phải vì phong thái kiêu kỳ, mà vì bên cạnh cô ấy, lòng họ thấy bình yên. Người xưa có câu, mỹ nhân tự cổ như danh tướng, bất hứa nhân gian kiến bạc đầu. Người phụ nữ đẹp không phải là người được nhiều người ngắm nhìn, mà là người khiến một người đàn ông, dù đi qua bao năm tháng, vẫn không quên được cảm giác khi ở bên. Cảm giác ấy không đến từ sự giỏi giang hay sắc sảo, mà đến từ sự lặng lẽ, vững vàng và cách cô ấy khiến người đối diện thấy nhẹ lòng. Đàn ông, vốn dĩ, là người luôn phải gồng mình ngoài xã hội. Họ phải mạnh mẽ, phải lý trí, phải gánh vác. Thế nên điều khiến họ yêu không phải là người khiến họ thêm hồi hộp, thêm mỏi mệt, mà là người khiến họ được là chính mình, không phải đóng vai, không phải chứng minh. Một người phụ nữ biết sống chậm lại, không ganh đua, không ồn ào, không thích thể hiện, lại là người khiến đàn ông thấy dễ thở. Cô ấy không đặt quá nhiều kỳ vọng vào người khác, không so sánh, không ép buộc, vì bản thân cô đã đủ đầy từ bên trong. Chính sự điềm tĩnh và tử tế ấy khiến trái tim người đàn ông tự khắc rung động. Không cần cố gắng, không cần lời hoa mỹ, chỉ bằng sự hiện diện nhẹ nhàng, người phụ nữ ấy đã làm mềm lòng một người đàn ông tưởng chừng không dễ bị chạm tới. Yêu đôi khi không cần phải nói ra, mà là khi ở bên ai đó, mình không còn thấy cần phải che giấu bản thân, không cần phòng bị. Và nếu bạn từng là người phụ nữ như thế, xin hãy tin rằng bạn đã để lại một dấu ấn sâu đậm hơn bất kỳ điều gì tô vẽ bên ngoài. 2. Vẻ đẹp chân chính của người phụ nữ nằm trong sự tĩnh tại. Ở đời, có những vẻ đẹp không đến từ lớp phấn son, cũng chẳng đến từ vóc dáng hay trang phục, mà đến từ một sự tĩnh tại thâm trầm trong tâm hồn. Sự tĩnh tại ấy không ồn ào, không phô trương, nhưng lại khiến người khác cảm thấy yên ổn và gần gũi lạ thường. Người phụ nữ có tâm hồn đẹp là người biết tự điều chỉnh mình trước sóng gió. Không phải là người không buồn, không giận, không tổn thương, mà là người biết cách giữ cho lòng mình không oán than, không gào thét, không bi lụy trước những điều không như ý. Xưa kia, người mẹ Việt thường không dạy con gái phải mạnh mẽ như nam nhi, mà dạy phải nội tĩnh ngoại nhu. Tĩnh bên trong để giữ tâm bình lặng, nhu bên ngoài để hòa mình vào thế giới mà không bị đánh mất bản thân. Đó chính là khí chất, thứ không thể học trong ngày một ngày hai, nhưng ai rèn được thì sẽ thành người khiến cả thế gian phải ngưỡng mộ mà không cần lên tiếng.
Đàn ông có thể dễ dàng say mê một người phụ nữ quyến rũ, nhưng họ chỉ thực sự gắn bó sâu sắc với người khiến họ thấy được sự sâu lắng và bình yên. Một người phụ nữ biết giữ gìn tâm khí, nói năng vừa đủ, cư xử nhu hòa, không tranh hơn thua, tự khắc sẽ trở thành nơi neo đậu cho những tâm hồn mỏi mệt. Và điều quan trọng hơn cả là, người phụ nữ như thế không cần cố gắng để làm người khác thích mình. Cô ấy chỉ cần là chính mình, trong sáng, vững vàng, hiền hòa, cũng đã đủ khiến người đàn ông nhận ra rằng đây là người không thể thay thế. Cái đẹp có thể khiến người ta ngước nhìn, nhưng chính phẩm chất mới là điều khiến người ta ở lại. Một người phụ nữ tĩnh tại như mặt hồ lặng, trong như giếng cổ làng xưa, càng ở gần càng thấy mát lành. Và chính sự dịu dàng mà có chiều sâu ấy là vẻ đẹp không thời gian nào có thể làm phai mờ. 3. Khi phụ nữ không còn tìm cách giữ, chính là lúc họ trở nên thu hút nhất. Có một nghịch lý lặng lẽ mà đầy uy lực trong tình yêu. Càng cố giữ, tình cảm càng dễ tuột khỏi tay. Càng đeo bám, người kia càng muốn rời đi. Nhưng khi người phụ nữ thôi tìm cách để được yêu, thôi nài nỉ để được ở lại trong trái tim ai đó, thì cũng là lúc cô ấy bắt đầu tỏa sáng theo một cách mà chính bản thân cô không ngờ tới. Sự hấp dẫn thật sự của người phụ nữ không nằm ở việc họ theo đuổi đàn ông bao nhiêu, mà nằm ở chính sự buông nhẹ, bình thản, tự tại trong nội tâm. Khi bạn không còn cần ai đó chọn mình để cảm thấy giá trị, bạn bắt đầu trở nên đầy đủ. Và chính cái đầy đủ ấy mới là điều khiến người khác khao khát được bước vào thế giới của bạn. Người đàn ông đôi khi chẳng biết vì sao bản thân cứ mãi nhớ một người phụ nữ, dù cô ấy không cố gắng nổi bật, không phô trương điều gì. Chỉ là khi ở bên cô, anh thấy mình được là chính mình. Khi cô ấy lặng lẽ rời đi, không trách móc, không đòi hỏi, không buộc ràng, chính sự tĩnh lặng đó lại khiến anh không thể quên. Người phụ nữ biết chọn mình không phải là người ích kỷ, mà là người hiểu rằng yêu không có nghĩa là đánh mất chính mình để ở lại trong trái tim người khác. Cô ấy không phải vì cạn yêu mà rời đi, mà là vì đã nhận ra rằng tình yêu không phải là sự đeo bám, mà là sự tự do giữa hai tâm hồn có trách nhiệm và hiểu nhau. Từ ngàn xưa, các bậc nữ nhân thấu hiểu đạo làm vợ, làm mẹ, làm người phụ nữ trong gia đình, không bao giờ lấy nước mắt để giữ người đàn ông, mà là lấy phẩm hạnh để khiến người đàn ông tự nguyện ở lại. Không cần kiểm soát, không cần kiểm tra, không cần những lời dọa dẫm, mà bằng sự tin tưởng và giá trị nội tại vững bền. Chỉ khi phụ nữ đủ tĩnh lặng trong tâm, đủ yêu thương chính mình, thì mới khiến người khác cảm thấy muốn bảo vệ, muốn trân quý, chứ không phải thương hại hay gánh vác. Và từ đó, tình yêu mới bắt đầu có nền móng thực sự. Một người phụ nữ biết giữ giá trị chính là người đàn ông không thể nào quên. Người phụ nữ khiến đàn ông day dứt mãi không thôi. Không phải là người từng yêu họ nhất, cũng không phải là người chiều chuộng họ nhiều nhất, mà là người phụ nữ biết dừng lại đúng lúc, biết rời đi trong tĩnh lặng, và biết giữ phẩm giá khi tình yêu không còn là nơi để nương tựa. Không oán trách, không than vãn, không gào thét đòi lại tình yêu. Chỉ nhẹ nhàng thu lại trái tim mình, lặng lẽ quay về chăm sóc chính mình, mà lại khiến người kia bối rối, tiếc nuối và không thể quên được hình bóng ấy suốt một quãng đời. Có lẽ bởi vì người phụ nữ như thế không phải là người bình thường. Trong cô có một loại bản lĩnh thầm lặng, không phô trương, không cứng cỏi, nhưng rất rõ ràng. Cô không dùng nước mắt để làm yếu mềm ai đó, mà dùng sự lặng lẽ để cho thấy. Tôi rời đi không phải vì tôi không yêu, mà vì tôi còn yêu mình hơn là sự thương hại. Chính sự điềm tĩnh đó là điều khiến đàn ông kính trọng. Họ có thể quên những lời thề non hẹn biển, có thể quên những buổi chiều hò hẹn, nhưng không thể quên được ánh mắt bình thản của một người phụ nữ rời đi mà không cần oán trách. Xưa kia, ông bà ta vẫn nói, phụ nữ quý ở lòng tự trọng, đàn ông quý ở sự trượng phu. Một người phụ nữ biết giữ lấy lòng tự trọng của mình, không cầu cạnh, không đòi hỏi, không biến tình yêu thành thương lượng, chính là người khiến đàn ông nể phục thật tâm. Không phải ai cũng có thể buông tay đúng lúc. Nhưng người biết buông không vì yếu đuối, mà vì đã trưởng thành, biết rằng một tình yêu không còn tôn trọng, thì dù đẹp đến đâu cũng không còn giá trị. Và chính người phụ nữ như vậy, không cần ồn ào, không cần níu kéo, lại trở thành dấu ấn âm thầm nhưng sâu sắc nhất trong lòng người đàn ông. Vì cô không chỉ là một người yêu, cô là một bài học,
một sự tỉnh thức, là tấm gương phản chiếu lại cho người kia thấy chính mình đã đánh mất điều gì. 5. Sự dịu dàng là vũ khí thầm lặng nhưng sâu xa nhất. Dịu dàng, hai tiếng nghe tưởng như đơn giản, nhưng lại là một loại nội lực rất riêng của người phụ nữ. Không ồn ào, không tranh đấu, không chèn ép ai, nhưng vẫn khiến người khác tự khắc phải lùi lại một bước, phải giữ lễ, phải tôn trọng. Đó là sức mạnh đến từ lòng bao dung, từ sự bình tĩnh, từ hiểu biết và bản lĩnh không phô trương. Người phụ nữ Việt xưa, chẳng ai dạy phải lớn tiếng để được chú ý, chẳng ai dạy phải gồng mình để chứng minh giá trị. Họ học cách lùi một bước để giữ lấy hòa khí. Họ học cách lặng yên để giữ cho mái ấm được êm ả. Và chính từ sự nhường nhịn ấy, họ trở thành nền móng âm thầm nhưng vững chãi của gia đình và đạo lý. Sự dịu dàng không phải là yếu mềm, mà là biết khi nào nên mềm, khi nào nên cứng, biết nói lời nào khiến lòng người an, ánh mắt nào khiến người kia nguôi giận, thái độ nào khiến sự việc không đi quá giới hạn. Người phụ nữ có trí tuệ không phải người nhiều lời, mà là người biết dùng tâm lặng mà soi thấu lòng người. Người đàn ông bước ra ngoài là để va chạm, để chiến đấu, để gồng mình. Khi trở về, điều họ cần không phải là một người cũng đầy căng thẳng, tranh hơn thua. Điều họ mong là có một nơi trốn nhẹ nhàng để tựa vào. Và khi người phụ nữ trong nhà biết dùng sự dịu dàng để ôm lấy những mỏi mệt đó, thì chính là khi tình yêu được nuôi dưỡng âm thầm mỗi ngày. Trong sự dịu dàng ấy, có cả một trái tim thấu hiểu, có cả sự nhẫn nại không ai thấy, và có cả lòng kiên định không bao giờ thể hiện bằng lời. Đó là vẻ đẹp mà thời gian không làm phai mờ. Đó là cái đẹp không cần chạy theo trào lưu nào cả, bởi nó sống trong máu thịt, trong khí chất, trong cách người phụ nữ bước đi, ngồi xuống, mỉm cười và sống trọn vai trò làm vợ, làm mẹ, làm người giữ lửa gia đình. Nếu một người đàn ông từng ở cạnh một người phụ nữ như vậy, dù có đi xa đến đâu, sau này vẫn sẽ nhớ. Nhớ không phải vì những lời cô nói, mà vì sự dịu dàng ấy đã từng làm ấm cả một quãng đời họ. 6. Muốn giữ gìn hạnh phúc, trước tiên phải là người biết giữ lòng mình. Giữ một gia đình không phải giữ bằng nước mắt, cũng không phải giữ bằng sự kiểm soát, giận hờn hay cố gắng chứng minh mình đúng, mà là giữ bằng sự yên bình của nội tâm người phụ nữ. Một người vợ nếu tâm luôn đầy nghi ngờ, bất an, ghen tuông, so đo, thì dù có yêu đến đâu cũng khiến căn nhà trở nên nặng nề. Bởi gia đình, từ ngàn xưa đã là nơi trở về, chứ không phải là nơi phải đối đầu. Đàn ông bước ra ngoài chịu sóng gió, quay về nhà không phải để tiếp tục giằng co, mà là để tìm lại sự thảnh thơi. Và nếu người vợ đủ hiểu, đủ khéo, thì lời nói nhẹ nhàng của nàng chính là tấm áo ấm cho lòng người chồng những chiều trở gió. Người phụ nữ khôn ngoan là người biết giữ mình trong mọi tình huống. Khi chồng mệt, họ im lặng. Khi chồng lỡ lời, họ không đổ thêm dầu vào lửa. Khi gia đình khó khăn, họ không oán than mà đồng lòng gánh vác. Đó không phải là cam chịu. Đó là bản lĩnh nội tâm, biết đặt cái chung lên trên cái tôi. Sự nhẫn nhịn không làm người phụ nữ yếu đi. Trái lại, càng bao dung, càng điềm tĩnh, họ càng giữ được trọng lượng trong lòng người đàn ông. Người đàn ông dễ siêu lòng trước một bóng hồng rực rỡ, nhưng sẽ ở lại với người phụ nữ khiến lòng họ cảm thấy bình yên, được làm chính mình. Có câu, nhà không cần rộng, chỉ cần có tiếng cười. Mà tiếng cười ấy, phần nhiều lại đến từ người phụ nữ biết giữ khí lành trong nhà, biết chấp nhận, biết nhún nhường đúng lúc, biết làm chủ cảm xúc để không buông lời tổn thương trong lúc nóng giận. Muốn giữ được gia đình, trước tiên hãy giữ cho lòng mình an, vì khi tâm người phụ nữ bất động trước sóng gió, thì gia đình tự khắc vững như thuyền neo bến lặng. 7. Đừng chạy theo người, hãy trở thành người mà ai cũng muốn bên cạnh. Có một điều mà người phụ nữ cần ghi nhớ, hạnh phúc không nằm trong tay người khác, mà nằm trong chính nội tâm mình. Khi bạn cứ mãi chạy theo ánh nhìn của người khác, mong được khen, được công nhận, được yêu thương, thì bạn đã trao chìa khóa của niềm vui vào tay kẻ khác. Người phụ nữ bản lĩnh không phải là người luôn tỏ ra mạnh mẽ, mà là người biết lùi lại một bước để chăm sóc đời sống tinh thần, làm đẹp cho tâm hồn mình mỗi ngày. Không cần phải hơn ai, chỉ cần hôm nay thanh thản hơn hôm qua, dịu dàng hơn hôm qua, bình an hơn hôm qua. Vậy đã là tiến bộ rồi. Phụ nữ không cần trở thành trung tâm của thế giới ai đó, mà hãy trở thành trung tâm của chính cuộc đời mình. Hãy đọc sách, học điều hay, làm việc tử tế, rèn luyện sức khỏe, giữ nếp nhà sạch sẽ, biết yêu thương đúng mực và giữ lòng không lụy tình. Những điều ấy tưởng như nhỏ nhặt,
nhưng lại khiến bạn tỏa ra một sức hút lặng lẽ mà bền lâu. Người đàn ông sẽ không ở lại vì bạn níu kéo, càng không ở lại vì bạn hy sinh quá mức. Họ sẽ ở lại khi bên bạn, họ thấy lòng mình được lắng xuống, thấy có một nơi bình yên để nghỉ ngơi. Và để làm được điều đó, bạn không cần cố gắng làm ai khác hài lòng, chỉ cần làm cho bản thân mình đủ đầy và trọn vẹn. Một đóa hoa không cần mời gọi cũng sẽ có ong bướm tìm về khi đúng mùa, đúng hương. Một người phụ nữ không cần khoa trương cũng sẽ có người thật lòng thương khi cô sống đúng với phẩm chất của mình. Và khi bạn sống như thế, không ai thật lòng muốn rời đi. Bởi vì bạn không phải là nơi náo nhiệt nhất, nhưng lại nơi đem đến cảm giác an nhiên mà cả đời người ta mãi đi tìm. Bạn thân mến, người phụ nữ khiến đàn ông nhớ mãi không quên, thật ra không phải vì cô ấy quá xinh đẹp, quá giỏi giang hay quá hoàn hảo, mà là vì cô ấy biết cách rời đi mà không làm tổn thương ai, biết giữ lòng mình bình thản giữa sóng gió và biết yêu mà không đánh mất chính mình. Đó là người phụ nữ không oán than, không trách móc, không hạ mình van nài, mà chỉ âm thầm sống tử tế, sống an nhiên, sống có chiều sâu. Cô không cần chứng minh gì cả. Bởi sự hiện diện của cô, trong lặng lẽ, đã đủ làm người khác phải nhớ, phải kính trọng. Tình yêu chân chính chưa bao giờ đến từ sự ràng buộc hay kiểm soát. Nó chỉ lớn lên trong sự tự do, nơi cả hai cùng bước đi với trái tim tỉnh thức. Người phụ nữ hiểu điều ấy, sẽ không bám víu, không lụy tình, cũng không cố giữ những điều không thuộc về mình. Cô chọn cách giữ gìn phẩm giá và sống một đời nhẹ nhàng nhưng đầy khí chất. Nếu bạn từng là người đã yêu, đã hy sinh, đã cố gắng mà vẫn không giữ được ai đó, xin đừng buồn. Vì có thể, sự ra đi ấy chính là cơ hội để bạn quay về bên trong, chăm sóc chính mình, rèn luyện nội tâm và trở thành người phụ nữ mà bạn luôn mong muốn được trở thành. Hãy sống đẹp, không phải để ai đó yêu, mà là để chính bạn nở hoa trong sự thanh thản. Và nếu một ngày nào đó, người ấy quay đầu nhìn lại, họ sẽ thấy bạn không chỉ là một người phụ nữ họ từng yêu, bạn chính là bài học đẹp đẽ nhất mà cuộc đời đã từng dành cho họ. Bạn không cần phải chạy theo ai, chỉ cần quay về bên trong và thắp sáng mình mỗi ngày. Người xứng đáng ắt sẽ tìm đến, không sớm không muộn, mà là đúng lúc khi bạn đã trở thành người phụ nữ vững vàng, dịu dàng và đầy tự tại. Quý vị thân mến, vì sao người ta thường nói ở Pháp không có phụ nữ ế? Và vì sao phụ nữ Paris lại đẹp nhất khi họ bước sang tuổi 45? Người Pháp có một câu nói nổi tiếng, phụ nữ giống như rượu vang, càng để lâu càng quý. Câu nói ấy không chỉ là một hình ảnh văn chương, mà phản ánh chân thực một thực tế trong đời sống thường nhật tại Pháp, nơi mà tuổi tác không phải là ranh giới khép lại vẻ đẹp, mà lại là hành trình mở ra nét quyến rũ bền bỉ của người phụ nữ. Ở nước Pháp hoa lệ, sẽ không hiếm để bắt gặp một quý bà ở tuổi 80 vẫn nhẹ nhàng thử một đôi giày cao gót đỏ thẫm, không phải để gây sự chú ý, mà là để sống trọn từng khoảnh khắc với chính mình. Họ không tranh đua với tuổi trẻ, không cố níu giữ thời thanh xuân, mà ung dung khoác lên mình dáng vẻ của sự từng trải và tự tin. Trong khi đó, phụ nữ châu Á, nhất là ở các nước như Việt Nam, thường có xu hướng gác lại bản thân quá sớm. Sau tuổi 25, rất nhiều người đã không còn nhắc đến vẻ đẹp, đến phong thái. Sau tuổi 35, họ mặc định mình đã qua thì, và đến tuổi 40 trở đi, hình ảnh bản thân dường như chỉ còn gắn liền với thiên chức làm mẹ, làm vợ, mà quên đi rằng bản thân mình, với tư cách là một con người, vẫn cần được yêu thương, chăm sóc và tỏa sáng. Trái ngược với định kiến ấy, người phụ nữ Pháp lại cho chúng ta thấy một hành trình rất khác. Khi họ ở tuổi đôi mươi, họ rực rỡ và nhiệt huyết. Ở tuổi 30, họ trở nên sâu lắng và tinh tế. Khi 40 đến, họ tỏa sáng bằng trí huệ và sự từng trải. 50 tuổi, họ thong dong an tĩnh giữa đời. Và đến khi 60, 70, thậm chí 80, họ đã hóa thân thành báu vật sống, một kiểu khí chất khó lòng mô tả bằng lời. Văn hóa thẩm mỹ của người Pháp không dừng lại ở khuôn mặt trẻ trung hay thân hình thon thả. Họ xem trọng khí chất, thứ chỉ có thể tạo nên qua năm tháng, qua những lần va vấp, qua cả những nỗi buồn đã đi qua và những lần đứng dậy sau mỗi tổn thương. Đó là lý do tại sao, ở Pháp, phụ nữ ở tuổi 45 lại được xem là ở đỉnh cao của vẻ đẹp. Họ có trải nghiệm, có chiều sâu, có sự ổn định về kinh tế, và đặc biệt, họ hiểu rất rõ mình là ai, mình muốn gì và mình xứng đáng điều gì. Chính sự viên mãn từ trong tâm hồn ấy đã tạo nên một nét đẹp khiến người ta không thể không ngoái nhìn.
Thật kỳ diệu, ở Pháp, những người đàn ông tuổi đôi mươi có thể đem lòng ngưỡng mộ và yêu thương những người phụ nữ ngoài 40, không phải vì họ trẻ lâu, mà vì họ đẹp sâu. Những mối quan hệ mà người phụ nữ lớn tuổi hơn người đàn ông từ 3 đến 10 tuổi là điều bình thường. Và cũng vì lẽ đó, khái niệm gái ế, theo cách hiểu tiêu cực, dường như không tồn tại trong xã hội Pháp. Vì một người phụ nữ ở bất kỳ lứa tuổi nào cũng có thể được yêu và sống với chính phong thái rực rỡ nhất của mình. Sự thanh lịch của phụ nữ Pháp không đến từ váy vóc hàng hiệu hay son môi đắt đỏ. Nó nằm trong cái cách họ cau mày nhẹ nhàng, trong một nụ cười có chủ đích, trong sự điềm tĩnh khi lựa chọn từng món ăn, từng bước đi trên phố nhỏ lát đá. Họ có thể không theo khuôn mẫu, nhưng họ luôn khiến người khác phải tôn trọng. Vì họ sống không buông thả, mà cũng chẳng ràng buộc bản thân trong những giới hạn vô hình mà xã hội áp đặt lên người phụ nữ. Cũng thật đáng học hỏi, khi phần lớn phụ nữ Pháp vẫn giữ được tinh thần độc lập dù đã kết hôn, sinh con hay trải qua những thăng trầm hôn nhân. Họ không để cuộc sống gia đình làm lu mờ bản sắc cá nhân. Họ hiểu rằng, để yêu thương người khác một cách trọn vẹn, trước tiên phải học cách yêu thương chính mình. Vậy người phụ nữ Việt Nam liệu có thể học gì từ họ? Phải chăng đã đến lúc chúng ta thôi xem tuổi tác là kẻ thù, thôi gọi những người phụ nữ độc thân là ế, và thay vào đó, hãy cùng nhau học cách sống đẹp, theo đúng nghĩa của từ ấy, ở bất cứ độ tuổi nào. Phần đông phụ nữ châu Á, đặc biệt là tại các quốc gia Á Đông, mang nặng tinh thần hy sinh, sau khi sinh con thường không còn dành sự quan tâm đáng kể cho ngoại hình hay vóc dáng của mình. Họ đem hết tâm trí, sức lực và tình cảm dồn vào chồng, vào con cái, những người mà họ yêu thương bằng cả trái tim. Nhưng cũng chính vì điều ấy, không ít người đã quên mất chính mình. Từ trong sâu thẳm tâm hồn, họ dường như đã mặc định rằng, tôi không còn trẻ nữa, tôi đang già đi mỗi ngày. Và theo thời gian, điều ấy hiện rõ trên từng nếp nhăn, từng dáng đi mỏi mệt, từng ánh mắt đã thôi lấp lánh. Tuổi tác, dù không ai hỏi, cũng đã được viết lên gương mặt và thân hình của họ từ bao giờ. Tệ hơn, nhiều người còn lấy đó là một thứ hài hước, chủ động cười nhạo chính mình, tự xưng là bà già, là hết thời. Như thể đã đến lúc phải chấp nhận sự phai nhạt, lặng lẽ lui về hậu trường cuộc đời. Nhưng, than ôi, nếu một người phụ nữ xem nhẹ giá trị của chính mình, thì làm sao có thể mong người khác trân trọng? Thực ra, vẻ đẹp, nói theo một nghĩa rất thực tế, không chỉ là tấm dung nhan được trời phú. Nó nằm trong từng hành vi nhỏ nhặt, từng cách ta chăm sóc bản thân mỗi ngày. Vẻ đẹp là khi ta rửa sạch khuôn mặt sau một ngày mỏi mệt, chứ không để bụi trần đọng mãi trên làn da. Vẻ đẹp là sau khi nấu nướng xong, ta lau sạch đôi bàn tay, chứ không để dầu mỡ vương mãi làm khô ráp tấm thân vốn cần được yêu chiều. Vẻ đẹp là khi bước ra đường, lưng vẫn thẳng, đầu vẫn ngẩng cao, ánh mắt vẫn tự tin, dù ngoài kia đời sống có gập ghềnh đến đâu. Vẻ đẹp là khi ta có thể mỉm cười đúng lúc, tiết chế cảm xúc giữa chốn đông người, và vẫn giữ được khí chất tĩnh lặng giữa muôn lời tán dương. Đó là cái đẹp có trí tuệ, có chiều sâu, thứ không đến từ tuổi trẻ, mà đến từ cách ta đối đãi với bản thân mình. Nếu người phụ nữ chịu thay đổi cách nghĩ, đổi mới góc nhìn, học cách chăm chút từ bên trong, thì dù năm tháng có trôi, họ vẫn có thể là ánh sáng trong mắt những người xung quanh. Không cần mỹ phẩm đắt tiền, không cần thời trang cầu kỳ, chỉ cần trái tim không nguội lạnh trước cái đẹp là đã đủ để mãi mãi là một người phụ nữ, khiến người khác trân quý. Vì thế, hỡi những người phụ nữ, dù bạn đang ở đâu, dù bạn đang ở độ tuổi nào, dù bao nhiêu mùa xuân đã lặng lẽ trôi qua, xin đừng lãng quên bản thân. Hãy để mình luôn là người phụ nữ thanh lịch và duyên dáng, như những quý cô nơi Paris hoa lệ, nhẹ nhàng mà kiêu hãnh, dịu dàng mà mạnh mẽ. Già đi một cách tao nhã như phụ nữ Pháp, đó không chỉ là một câu nói hay, mà là một phương châm sống. Là nghệ thuật bước qua năm tháng mà không đánh mất phong thái, là sự khẳng định âm thầm rằng thời gian có thể lấy đi sự trẻ trung, nhưng không thể chạm tới thần thái. Phụ nữ Pháp chẳng chạy theo dao kéo hay tìm đến thẩm mỹ viện để níu giữ tuổi xuân. Họ đến phòng gym, rèn luyện sức khỏe, chăm sóc vóc dáng bằng nỗ lực chân thật. Họ trang điểm không cầu kỳ nhưng luôn tinh tế, đủ để giữ gìn nét rạng ngời mà không bị phô trương. Bởi với họ, mỗi nếp gấp thời gian là một nấc thang của sự trưởng thành. Và vẻ đẹp thực sự là khi người phụ nữ dám nói, tôi vẫn xứng đáng dù ở bất kỳ độ tuổi nào.
Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.